Liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu, có kế hoạch cấp dòng lửa Patriot uy lực cho Ukraine, Mỹ gửi tín hiệu gì đến Nga? Quan hệ giữa NATO và Nga ngày một căng thẳng, NATO tăng hơn 25% ngân sách. Quan chức còn kêu gọi đổ nhiều tiền hơn để đối phó với UAV và tên lửa Nga. Trong khi đó, Moscow tố NATO tìm mọi cách làm tổn thương Nga, đẩy châu Âu đến bờ vực đối đầu. Ở diễn biến đáng chú ý khác, Newsweek đưa tin, lãnh đạo Trung Nga sắp hội đàm nhìn lại năm 2022 sóng gió. New York Times cho biết, Thủ tướng Đức Olaf Scholz may mắn thoát chết. Tại sao như vậy? Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, diễn biến đáng chú ý gần đây là việc Mỹ có kế hoạch chuyển cho Ukraine hệ thống phòng không tiên tiến Patriot uy lực. Giáo sư Michael Clarke, nhà phân tích quân sự đồng thời là cựu giám đốc tổ chức tư vấn về quốc phòng Roshi, đã chỉ ra lý do Washington quyết định cấp cho Kiev khí tài dòng lửa mạnh mẽ này. Ngoài ra, theo ông, qua kế hoạch viện trợ khí tài hiếm có, Mỹ còn muốn gửi tín hiệu đặc biệt cho Nga. Đó là gì? Xin mời quý vị cùng tìm hiểu. Sky News dẫn lời nhà phân tích Clarke nhận định, người Mỹ trông như thể sắp vượt qua làn ranh. Họ có thể công bố điều chưa bao giờ tiết lộ kể từ khi chiến dịch quân sự ở Ukraine bắt đầu. Họ cũng sẽ cung cấp cho người Ukraine hệ thống tên lửa phòng không Patriot. Đó là một hệ thống rất lớn, phóng ra tên lửa bay nhanh gấp 4 lần tốc độ âm thanh, thậm chí còn hơn thế. Tên lửa có thể tấn công các mục tiêu ở khoảng cách rất xa. Patriot cũng là khí tài lý tưởng để bắn hạ các tên lửa đạn đạo, loại vũ khí mà Nga sắp được Iran chuyển giao thêm. Mặt khác, ông Clarke, qua quyết định chuyển giao vũ khí uy lực cho Ukraine, Mỹ muốn gửi một thông điệp rõ ràng là nếu Nga có ý định nhận thêm tên lửa đạn đạo từ Iran, Washington sẽ cấp cho Kiev công cụ bắn hạ chúng. Phương Tây và Mỹ quyết dẫn đầu cuộc chơi mặc dù còn khá lâu để Patriot được triển khai ở mặt trận. Nguyên nhân là khâu đào tạo quân Ukraine sử dụng hệ thống này một cách thành thục sẽ mất rất nhiều thời gian. Nhà phân tích cũng nhận định đây là cách nước Mỹ báo hiệu cho Nga rằng chúng tôi sẽ vượt qua một ngưỡng giới hạn khác nếu Moscow tiếp tục vượt qua làn ranh. Trong một bài đăng trên Telegram hồi đầu tháng này, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev đã cảnh báo rằng nếu NATO cấp cho Kiev các tổ hợp Patriot cũng như triển khai chuyên gia hỗ trợ, tất cả sẽ ngay lập tức trở thành mục tiêu hợp pháp của lực lượng vũ trang Nga. Trong khi xung đột ở Ukraine tiếp diễn, quan hệ giữa phương Tây và Nga cũng trở nên rực lửa. Đáng chú ý, hôm 14 tháng 12, NATO công bố các quốc gia thành viên của liên minh quân sự này đã đồng ý tăng hơn 25% ngân sách trong năm 2023. Quyết định trên được khối quân sự đưa ra để ứng phó với môi trường an ninh xuống cấp do cuộc khủng hoảng ở Đông Âu. RT đưa tin Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã nói, tôi rất hoan nghênh thỏa thuận về ngân sách, dân sự và quân sự của NATO cho năm 2023. Chỉ có sự hợp tác của Bắc Mỹ và châu Âu mới có thể tạo nên một NATO vững mạnh, đảm bảo an toàn cho 1 tỷ người dân của chúng ta giữa thế giới đầy rẫy nguy hiểm. Được biết, khoản ngân sách dành cho dân sự đã được thiết lập ở mức 370,8 triệu euro. Trong khi đó, khoản chi cho quân sự đạt mức 1,96 tỷ euro. Các con số trên tăng mạnh so với năm 2022, lần lượt 27,8% và 25,8%. Khoản tiền dành cho dân sự sẽ được chi trả cho lương nhân sự và chi phí hoạt động. Trong khi đó, ngân sách quân sự được dùng để trang trải chi phí duy trì hoạt động trụ sở, các nhiệm vụ cũng như hoạt động của Bộ Chỉ huy NATO trên khắp thế giới. Ngoài ra, một khoản viện trợ mới cũng được cấp cho chương trình đầu tư an ninh NATO ANSHIP, bao gồm chi phí xây dựng cũng như các khoản đầu tư vào hệ thống chỉ huy và kiểm soát. Giới hạn chi cho ANSHIP đã đặt ở mức 1 tỷ euro, tương ứng với mức tăng 26,6%. Việc NATO tăng chi tiêu diễn ra sau khi nhiều quốc gia thành viên cam kết chi nhiều hơn cho quốc phòng, với lý do cần bổ sung kho dự trữ vũ khí vốn đã cạn kiệt sau khi hỗ trợ cho Ukraine. Khối liên minh cũng đã tuyên bố cần phải tăng cường khả năng đối đầu với mối đe dọa từ Nga. Chỉ riêng Mỹ đã phê duyệt ngân sách kỷ lục khoảng 848 tỷ đô la, với khoảng 800 triệu đô la được phân bổ để viện trợ cho Kiev. Chưa dừng lại ở đó, Sputnik News cho biết là nhiều quan chức hàng đầu của NATO đã yêu cầu khối liên minh quân sự này chi tiêu nhiều hơn cho quân sự, đặc biệt là để đối phó với các rủi ro an ninh từ Nga. NATO được cho là đang nỗ lực mua các hệ thống phòng không mới để đối phó với các máy bay không người lái UAV và tên lửa hành trình. Diễn biến trên xảy ra sau khi chiến sự ở Ukraine cho thấy các loại khí tài trên chính là những hung thần chết chóc mà các bên phải oằn mình đối phó trong xung đột. Cho biết khí tài mà Nga triển khai ở Ukraine đang có mức giá tương đối rẻ. Nguyên soái không quân Johnny Stringer, phó tư lệnh không quân đồng minh của NATO đã nói rằng Liên minh quân sự NATO đang phải đối mặt với vô số thách thức ngày một gia tăng trong thập kỷ qua. Ông Stringer nhấn mạnh, những lời kêu gọi tăng cường chi tiêu cho các loại vũ khí mới phản ánh mối đe dọa mà NATO phải đối mặt. Liên minh quân sự đã và đang xem xét những mối nguy đó để xác định những năng lực cần tăng cường trong tương lai.
Ngoài ra, nguyên soái cũng bày tỏ lo ngại về sức mạnh tên lửa siêu thanh của Nga. Trong một cuộc phỏng vấn hồi tháng 8, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết Nga đã triển khai tên lửa siêu thanh Kinzhal tối tân ít nhất 3 lần kể từ khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào tháng 2. Phát biểu trong cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với nội dung duy trì hòa bình và an ninh quốc tế, đặc phái viên Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia đã nói rằng với mong muốn mở rộng NATO, các nước phương Tây đang đẩy lục địa già vào thế đối đầu, đe dọa an ninh toàn thế giới, theo TASS đưa tin. Cụ thể, ông Nebenzia nói việc NATO mở rộng lãnh thổ cho thấy các nước phương Tây đã đưa lục địa già đến bờ vực của một cuộc đối đầu có thể nhấn chìm cả thế giới. Phương Tây không sẵn lòng tham gia vào một cuộc đối thoại có ý nghĩa trước khi khủng hoảng ở Ukraine nổ ra, và họ cũng không sẵn lòng làm điều đó ở thời điểm hiện tại. Vị đặc phái viên nói thêm, rõ ràng tương lai của trật tự thế giới đang được định hình. Các lựa chọn đã được phơi bày rõ ràng. Đó sẽ là một trật tự do các bên theo đuổi tư tưởng bá quyền đặt ra. Họ sẽ thiết lập các quy tắc có lợi cho mình, hoặc đó là một trật tự đa cực, công bằng và lấy Liên Hợp Quốc làm trung tâm. Thế giới không có sự thống trị, đe dọa và chủ nghĩa thực dân mới. Trong bối cảnh xung đột ở Đông Âu vẫn đang diễn ra, Đại sứ Nga nhấn mạnh, các nước phương Tây sẽ không dừng lại các nỗ lực làm suy yếu nước Nga. Ông nói phương Tây đã đặt ra mục tiêu trên từ trước khi giao tranh xảy ra ở Ukraine. Và giờ đây, phương Tây tiếp tục đặt cược, nỗ lực làm suy yếu và đánh bại Nga về mặt chiến lược bằng mọi giá. Hiện phương Tây chưa đưa ra bình luận nào liên quan đến thông điệp trên của Đại sứ Nga. Bên cạnh đó, ông Mikhail Ulyanov, đặc phái viên của Nga tại các tổ chức quốc tế ở Viên hôm 14 tháng 12 còn cảnh báo các nước phương Tây sẽ không ngừng đưa ra các đề xuất mà ông cho là kỳ lạ nhằm làm tổn thương Nga. Chia sẻ trên kênh truyền hình Russia 24, ông Ulyanov nói, phương Tây sẽ tiếp tục hành động một cách máy móc, đưa ra một số đề xuất kỳ lạ, gây tác dụng ngược cho các nước thành viên EU. Tôi nghĩ điều này có thể tiếp diễn trong một thời gian khá dài, bởi vì ở thời điểm hiện tại, phương Tây rõ ràng chưa sẵn sàng suy nghĩ chín chắn về chính sách của mình, nhất là về các lệnh trừng phạt. Theo ông Ulyanov, phương Tây mong đợi các biện pháp trừng phạt sẽ gây ra nhiều thiệt hại hơn cho Nga. Trên thực tế, Nga có khả năng chống lại các cuộc tấn công dữ dội của phương Tây một cách khá triệt để. Họ không thể nghĩ ra bất cứ điều gì khác nên phải chọn hướng đi gây hại cho thị trường thế giới như thế, nhà ngoại giao bình luận. Hiện phương Tây chưa đưa ra bình luận nào liên quan đến thông điệp trên của Moscow. Trước đó, phương Tây đã quyết định áp mức giá trần đối với dầu của Nga sau hàng loạt đòn trừng phạt nhằm khiến kinh tế Nga suy yếu. Bộ Ngoại giao Nga cho biết là Ngoại trưởng nước này ông Sergei Lavrov và người đồng cấp Belarus Sergei Aleynik đã xác nhận sẵn sàng tiếp tục hợp tác chặt chẽ với nhau. Các bên cũng thúc đẩy thảo luận về các vấn đề cấp bách trong khu vực cũng như lịch trình của các cuộc hội đàm sắp tới của hai bộ trưởng. TASS dẫn thông tin từ Bộ Ngoại giao Nga cho biết, Bộ trưởng nước này và Belarus đã khẳng định Bộ Ngoại giao hai nước sẽ tiếp tục giữ tinh thần hợp tác tích cực trong thời gian tới. Đồng thời đôi bên cũng cam kết sẽ thống nhất hành động trên các diễn đàn quốc tế cũng như trao đổi quan điểm về các vấn đề trong khu vực và trên toàn cầu hiện nay. Tuyên bố cũng cho biết hai ngoại trưởng đã đề cập đến vấn đề hợp tác và hội nhập Nga-Belarus trong nhà nước liên minh cũng như lịch trình các cuộc gặp sắp tới của họ. Ngoài ra, ông Lavrov cũng chúc mừng người đồng cấp Belarus sau khi ông được bổ nhiệm gần đây. Ông đã gửi điện chúc mừng tới ông Aleynik, bày tỏ tin tưởng rằng Bộ Ngoại giao hai nước sẽ tiếp tục duy trì quan hệ đồng minh hiệu quả. Vào ngày 13 tháng 12, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã ký sắc lệnh bổ nhiệm ông Aleynik làm Bộ trưởng Ngoại giao sau khi Ngoại trưởng Vladimir Makeyev đột ngột qua đời vào ngày 26 tháng 11. Ông Aleynik đã trở thành nhà ngoại giao từ năm 1992 và giữ chức Thứ trưởng Ngoại giao của Belarus từ giữa tháng 2 năm 2022. Ở diễn biến khác đáng chú ý, TASS đưa tin vào hôm 15 tháng 12, Liên minh châu Âu và NATO sắp chính thức đưa ra lời kêu gọi chung, yêu cầu Nga rút quân khỏi Ukraine và cam kết hỗ trợ đầy đủ cho chính quyền Kiev. Theo một dự thảo mà Politico công bố, tuyên bố chung giữa EU và NATO đã được soạn thảo hơn một năm, nhưng tiến trình này bị đình trệ do căng thẳng giữa Ship và Thổ Nhĩ Kỳ. Các nhà ngoại giao giấu tên chia sẻ với Politico rằng các nước sẽ sớm công bố tài liệu trên. Đáng chú ý, tài liệu cũng có một phần riêng đề cập đến Trung Quốc được thêm vào theo sáng kiến của Đức. Politico mô tả văn bản này phần lớn không có gì nổi bật. Tuy nhiên, việc chính thức công bố tài liệu trên đánh dấu thành tựu ngoại giao lớn của phương Tây sau thời gian bị trì hoãn trong nhiều tháng. Ban đầu, dự thảo dự kiến được ký tại hội nghị thượng đỉnh NATO vào tháng 6 vừa qua ở Madrid. Tuy nhiên, tiến trình chậm trễ đã gây ra sự thất vọng lớn cho các nước. Đáng chú ý, truyền thông Mỹ Newsweek đưa tin hôm 14 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ có cuộc hội đàm song phương vào cuối tháng này. Trong đó, nội dung chính cuộc họp là hai nhà lãnh đạo cùng nhìn lại một năm 2022 đầy sóng gió để định hình các bước phát triển tiếp theo. Theo Nhật báo Kinh doanh,
Vedomosti của Nga, nước này đã trải qua một năm không ít khó khăn sau khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Moscow cũng bị cô lập kinh tế và bị suy yếu vị thế tại các diễn đàn đa phương như Liên Hợp Quốc. Đối với Trung Quốc, tình hình nước này cũng đã có nhiều thay đổi trong một năm. Hồi tháng 10, Chủ tịch Tập Cận Bình đã thành công tái đắc cử nhiệm kỳ 3. Hồi đầu tháng này, ông cũng đã rút lại chính sách y tế cứng rắn của mình sau 3 năm bùng nổ đại dịch COVID-19. Nhật báo Vedomosti cho biết nhiều khả năng hai nhà lãnh đạo Trung-Nga sẽ hội đàm trực tuyến thay vì gặp trực tiếp. Trong năm nay, ông Tập Cận Bình và ông Vladimir Putin đã gặp nhau 3 lần. Trong đó có một lần tại hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo Tổ chức Hợp tác Thượng Hải diễn ra ở Samarkand, Uzbekistan vào tháng 9. Trong năm qua, hai nhà lãnh đạo cũng đã có một số cuộc điện đàm để tái khẳng định lợi ích địa chính trị chung, bao gồm nỗi bất bình đối với phương Tây nói chung và Hoa Kỳ nói riêng. Theo truyền thông Mỹ Newsweek, trong chương trình nghị sự năm nay, Tổng thống Nga và Chủ tịch Trung Quốc dự kiến sẽ phát đi tín hiệu rằng quan hệ đối tác địa chiến lược song phương sẽ không thay đổi, bất chấp vẫn tồn tại khác biệt trong quan điểm ngoại giao. Hai nước dự kiến tăng cường hợp tác hơn nữa về thương mại, năng lượng, phối hợp trong việc bỏ phiếu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về các vấn đề ảnh hưởng đến lợi ích cốt lõi của nhau như liên quan đến Ukraine hay đảo Đài Loan. Ông Rana Mitter, giáo sư chính trị Trung Quốc tại Đại học Oxford nói với Newsweek, cả hai nước đều muốn ngăn Mỹ trở thành cường quốc thống trị ở châu Âu và châu Á, mặc dù Trung Quốc và Nga không đồng thanh tương ứng trong các lĩnh vực quan trọng, bao gồm cả việc sử dụng vũ khí hạt nhân, nhưng họ có khả năng xây dựng quan hệ thân thiết. Bất chấp áp lực đáng kể từ phương Tây, Bắc Kinh đã vượt qua một năm thành công mà không công khai lên án Moscow vì chiến dịch quân sự ở Ukraine. Angela Stein, giáo sư danh dự tại Đại học Georgetown và cố vấn cấp cao của Trung tâm Nghiên cứu Á-Âu, Nga và Đông Âu nhận định Trung Quốc đang rất cẩn thận để không chỉ trích Nga, dù không cấp vũ khí cho Moscow và đang tuân thủ các lệnh trừng phạt của phương Tây, bởi vì rõ ràng lợi ích kinh tế là điều Trung Quốc chú trọng hơn nhiều. Bà nói với Newsweek điều gắn kết Trung-Nga là quyết tâm chống lại nỗ lực dân chủ hóa thế giới của phương Tây. Hai nước cho rằng đây là cách mà Mỹ và đồng minh áp đặt hệ thống lên nước khác. Đây là vấn đề ý thức hệ. Newsweek chỉ ra Trung-Nga không phải không có những điều khác biệt trong quá khứ. Tuy nhiên, sự chia rẽ giữa Trung Quốc và Liên Xô trong những năm 1960, một sự kiện mở đường cho việc bình thường hóa quan hệ giữa Trung Quốc và phương Tây trong chiến tranh lạnh, khó có thể sớm lặp lại. Tuy nhiên, quan hệ Trung-Nga vẫn tồn tại nhiều điều không chắc chắn. Sự phụ thuộc ngày càng tăng của nền kinh tế Nga vào thị trường Trung Quốc có thể có những tác động khó lường đối với ảnh hưởng chính trị của Moscow ở Bắc Kinh và có thể làm suy yếu hơn sức ảnh hưởng của nước này ở Trung Á. Ông Mitter nói, Nga có rất ít khả năng cung cấp cho Trung Quốc sự hỗ trợ về địa chính trị, trừ khi nước này kết thúc cuộc xung đột ở Ukraine và xây dựng lại vị thế quốc tế của mình. Nếu không, Moscow khó có vị thế tốt trong quan hệ với Bắc Kinh. Trong khi đó, bà Stein lưu ý ở thời điểm hiện tại, thời gian tại vị dài lâu của ông Putin cũng có lợi cho Bắc Kinh. Bà nói về lâu dài, Nga có thể có những mục tiêu không tương thích với Trung Quốc. Tuy nhiên, tôi thấy mối quan hệ này bị ảnh hưởng rất nhiều bởi mối quan hệ giữa ông Tập Cận Bình và ông Putin. Cũng liên quan đến Trung Quốc, Phó Thủ tướng nước này ông Hồ Xuân Hoa đã hội đàm với Tổng thống Iran Ebrahim Raisi ở Tehran vào hôm 13 tháng 12. Trong đó thì Bắc Kinh đã khẳng định quyết tâm vững chắc trong việc phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Tehran, theo Sputnik News đưa tin. Cuộc hội đàm diễn ra trong bối cảnh Iran lo ngại về các tuyên bố gần đây giữa Trung Quốc và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE về chương trình hạt nhân của Tehran và vấn đề an ninh tại 3 hòn đảo ở Vịnh Ba Tư. Đại sứ Trung Quốc đã được Bộ Ngoại giao Iran triệu tập vào cuối tuần qua liên quan đến vấn đề này. Hãng thông tấn Trung Quốc Tân Hoa Xã cho biết, trang web của Hội đồng Nhà nước Trung Quốc đã đăng tải thông điệp của Phó Thủ tướng nước này ông Hồ Xuân Hoa rằng Trung Quốc luôn xem xét quan hệ với Iran từ góc độ chiến lược và sẽ không lung lay quyết tâm phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Tehran. Vị Phó Thủ tướng nói thêm rằng Bắc Kinh kiên quyết ủng hộ Tehran trong việc chống lại sự can thiệp từ bên ngoài, bảo vệ chủ quyền quốc gia, toàn vẹn lãnh thổ. Được biết, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến UAE để dự hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc UAE và hội nghị thượng đỉnh hợp tác vùng vịnh và Trung Quốc. Sau hội nghị, Trung Quốc và UAE đã đưa ra tuyên bố chung về thỏa thuận hạt nhân của Iran và 3 hòn đảo ở Vịnh Ba Tư là Abu Musa, Greater và Lesotho. Những nơi này có lãnh thổ mà Iran và UAE tranh chấp. Trong đó, các nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng của cuộc đối thoại toàn diện có sự tham gia của các nước trong khu vực nhằm giải quyết vấn đề hạt nhân Iran, đồng thời phải đảm bảo an toàn cho các tuyến đường thủy quốc tế và cơ sở dầu khí ở khu vực tranh chấp. Vào ngày 10 tháng 12, Đại sứ Trung Quốc tại Iran đã được triệu tập tới Bộ Ngoại giao quốc gia Trung Đông này. Tehran đã nêu rõ thông điệp phản đối với tuyên bố chung giữa Bắc Kinh và UAE. Được biết, các hòn đảo tranh chấp giữa UAE và Iran bao gồm Abu Musa, Greater, Lesotho đã bị các bộ lạc Ả Rập và đế chế Ba Tư kiểm soát trong các thời kỳ khác nhau. Mặc dù UAE tuyên bố chủ quyền đối với quần đảo, nhưng cả 3 vùng lãnh thổ trên thực tế đã bị Iran kiểm soát trong hơn 50 năm. Năm 1980, UAE đưa yêu sách của mình lên Liên Hợp Quốc nhưng bị Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc bác bỏ và vụ việc khép lại.
Theo Nikkei Asia đưa tin hôm 15 tháng 12, Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos sẽ có chuyến thăm cấp cao tới Nhật Bản vào tháng 2 nhằm thảo luận về việc tăng cường hợp tác quốc phòng và thu hút đầu tư. Được biết đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng thống Marcos tới Nhật Bản kể từ khi nhậm chức vào ngày 30 tháng 6. Trước đó, Tổng thống Philippines từng gặp gỡ Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida vào tháng 9 trong cuộc họp thảo luận về tình hình Biển Đông tại New York. Hiện tại, Nhật Bản và Philippines đang tăng cường hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng. Các máy bay chiến đấu F-15 của lực lượng phòng không Nhật Bản đã lần đầu tiên đến Philippines trong tháng này. Hãng tin Kyodo News cho biết là Ngoại trưởng Nhật Bản vừa lên kế hoạch đến thăm Trung Quốc nhân dịp hai nước chuẩn bị kỷ niệm 50 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao. Thông tin hôm 15 tháng 12 cho hay Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimasa Hayashi đang cân nhắc đến thăm Trung Quốc vào cuối tháng này khi hai quốc gia tìm cách ổn định mối quan hệ song phương vốn căng thẳng vì vấn đề tranh chấp lãnh thổ. Được biết đây là chuyến thăm đầu tiên tới Trung Quốc của một Ngoại trưởng Nhật Bản sau 3 năm. Chuyến đi của ông Hayashi được lên kế hoạch sau khi Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida có dịp gặp trực tiếp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong cuộc hội đàm bên lề hội nghị APEC tại Bangkok hồi tháng trước. Theo dự kiến, trong thời gian ở Trung Quốc, ông Hayashi sẽ giải thích với Trung Quốc về chính sách quốc phòng của Nhật Bản, bao gồm chiến lược an ninh quốc gia, với những quan điểm mới liên quan đến việc Bắc Kinh tăng cường hoạt động quân sự ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Theo Kyodo News, Nhật Bản và Trung Quốc sẽ đánh dấu cột mốc kỷ niệm 50 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao trong năm nay. Tuy nhiên, giữa hai quốc gia vẫn tồn tại mâu thuẫn về quần đảo Senkaku do Tokyo kiểm soát, nhưng Bắc Kinh tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Bên cạnh đó, tàu bảo vệ bờ biển Trung Quốc cũng liên tục đi vào lãnh hải Nhật Bản xung quanh một nhóm đảo nhỏ không có người ở. Thông tin khác liên quan đến khu vực châu Á, chính phủ Syria từng nhiều lần lên tiếng chỉ trích các biện pháp trừng phạt của Mỹ. Mới đây, quốc gia này tuyên bố muốn chấm dứt sự hiện diện của Washington ở lãnh thổ của mình và yêu cầu được bồi thường thiệt hại trong suốt thời gian qua. Hãng tin Sana của Syria cho biết, trong thông điệp gửi tới Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm 11 tháng 12, Syria đã lên án việc Mỹ chiếm đóng nhiều khu vực của nước này, đồng thời yêu cầu chấm dứt sự hiện diện bất hợp pháp của quân đội Hoa Kỳ. Bộ Ngoại giao Syria cho rằng những biện pháp trừng phạt và cưỡng chế của các quốc gia phương Tây tương đương với tội ác chiến tranh, làm gia tăng sự đau khổ của người dân, làm chậm quá trình tái thiết sau xung đột. Chính quyền Beirut kêu gọi cộng đồng quốc tế nên chú ý đến việc Mỹ và các đơn vị bán quân sự liên quan đang chiếm đoạt tài nguyên thiên nhiên tại Syria một cách có hệ thống. Tuyên bố của Bộ Ngoại giao cũng yêu cầu Mỹ bồi thường và trả lại quyền kiểm soát các nguồn tài nguyên. Sự im lặng của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về chính sách hiếu chiến của Mỹ là vi phạm nguyên tắc quốc tế và không thể chấp nhận được. Theo dữ liệu từ chính phủ Syria, dầu, khí đốt và lúa mì là các tài nguyên mà quốc gia này bị tước đoạt trong những năm gần đây, với giá trị ước tính là 19,8 tỷ đô la Mỹ. Ngoài ra, các cuộc ném bom của không quân Liên minh phương Tây cũng khiến Syria chịu khoản thiệt hại 2,9 tỷ đô la. Thưa quý vị, khi sự cạnh tranh từ phía Trung Quốc ngày càng tăng, Úc đang tìm cách mở rộng tầm ảnh hưởng trong khu vực. Hãng tin NHK cho biết quốc gia này vừa ký một thỏa thuận an ninh mới với đảo quốc Vanuatu. Cụ thể, trong buổi lễ diễn ra hôm 13 tháng 12 tại thủ đô Port Vila, Ngoại trưởng Úc Penny Wong đã ký cam kết hợp tác với Vanuatu trong các lĩnh vực chính sách, quốc phòng và an ninh mạng. Bên cạnh đó, hiệp ước cũng thiết lập quy định về các cuộc đàm phán an ninh chung hàng năm. Ngoại trưởng Penny Wong bày tỏ, Úc tự hào khi là đối tác an ninh chính của Vanuatu. Bà nhấn mạnh cả Úc và Vanuatu đều phải chịu trách nhiệm về chủ quyền và tăng cường an ninh cho tất cả các quốc gia thuộc Thái Bình Dương. Được biết vào tháng 4, Trung Quốc đã ký một hiệp ước an ninh riêng với quần đảo Solomon, cho phép Bắc Kinh triển khai cảnh sát và nhân viên quốc phòng tới quốc gia này. Diễn biến trên khiến Úc lo ngại do động thái trên mở đường để lực lượng quân sự của Trung Quốc xuất hiện thường xuyên ở một quốc gia lân cận. Trong khi đó, chính quyền Vanuatu cho biết nước này chưa thảo luận với Trung Quốc về bất kỳ vấn đề nào liên quan đến an ninh. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, tờ New York Times đưa tin Thủ tướng Đức Olaf Scholz có thể gặp nguy hiểm nghiêm trọng về tính mạng nếu cảnh sát không kịp thời ngăn chặn các âm mưu đảo chính của nhóm công dân của đế chế. Sau các cuộc kiểm tra địa bàn hoạt động của nhóm đảo chính vào tuần trước, lực lượng chức năng đã phát hiện nhóm này tích trữ súng và lên kế hoạch xông vào Quốc hội. New York Times trích chia sẻ của 3 quan chức nắm nội dung về cuộc điều tra cho biết nhiều tài liệu được tìm thấy tại cơ sở của những kẻ chủ mưu của công dân đế chế cho thấy nhóm này có ý định sát hại Thủ tướng Olaf Scholz. Trong số các giấy tờ mà lực lượng chức năng thu giữ có hơn 100 thỏa thuận đã được các bên âm mưu đảo chính ký kết với lời hứa dù chết cũng không tiết lộ kế hoạch. Theo các nguồn tin, giới chức đã thu được 40 khẩu súng và có khả năng còn nhiều vũ khí khác được cất giấu trong kho chứa. Hơn nữa, kẻ được cho là cầm đầu nhóm đảo chính đã tự xưng là Heinrich XIII, hoàng tử của Rus. Tên này sẽ được tôn xưng lên lãnh đạo nước Đức nếu cuộc đảo chính thành công. Có thông tin hắn đã cố tình thiết lập quan hệ với lãnh sự quán Nga tại thành phố Leipzig. Y được cho là đã gặp các nhà ngoại giao Nga ít nhất là 2 lần.
Tuy nhiên, các nhà điều tra không tìm thấy bất kỳ manh mối nào thể hiện Moscow đã bắt tay với nhóm đảo chính của Đức. Trước đây, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đã phủ nhận mọi cáo buộc liên quan đến những kẻ âm mưu, mô tả đó là vấn đề nội bộ của Đức. Những kẻ đảo chính thuộc nhóm công dân của đế chế đã tin rằng nhà nước Đức sau Thế chiến thứ hai không phải là quốc gia có chủ quyền. New York Times cho biết có 23 thành viên trong nhóm đang bị giam giữ, 31 người khác liên quan đang bị điều tra. Reuters đưa tin các chủ doanh nghiệp Colombia đang mong chờ biên giới với Venezuela mở lại hoàn toàn và hai nước tái thiết lập quan hệ thương mại sau 3 năm đóng băng. Và điều này sẽ mở ra nhiều cơ hội làm ăn cho các thương nhân trong nước. Doanh nhân Colombia Carlos Cuevas, chủ sở hữu một công ty thực phẩm, nói với Reuters rằng Colombia và Venezuela đã đưa ra những đảm bảo về trao đổi hàng hóa và mong muốn thiết lập các quy tắc rõ ràng để nối lại thương mại song phương. Hồi tháng 9, hai nước đã nối lại hoạt động vận chuyển hàng hóa tại một trong 3 cửa khẩu biên giới sau nhiều năm quan hệ song phương đóng băng, khiến các hoạt động hợp tác kinh tế bị gián đoạn. Chính phủ Colombia đã thông báo vào ngày 15 tháng 12 nước này sẽ mở lại cây cầu biên giới quốc tế thứ hai, được gọi là Tienditas, nối bang Táchira của Venezuela, nối với tỉnh Norte Santander của Colombia. Kể từ năm 2019, cầu Tienditas đã bị chặn lại bởi các container khổng lồ. Đoạn phim của Reuters cho thấy máy móc hạng nặng đang di chuyển các container khỏi cây cầu biên giới vào ngày 14 tháng 12. Các thương nhân ở cả hai biên giới dài 2.219 km đều háo hức chờ đợi quá trình bình thường hóa hoạt động thương mại. Ai cũng hy vọng tín hiệu tích cực này sẽ mở ra cơ hội tiếp cận nguồn nguyên liệu thô và thêm nhiều khách hàng mới. Reuters dẫn lời các nhà ngoại giao và các nhóm hoạt động nhân đạo cho biết là trên khắp châu Phi từ Đông sang Tây, người dân đang trải qua cuộc khủng hoảng lương thực nghiêm trọng nhất từ trước đến nay. Xung đột và biến đổi khí hậu là những nguyên nhân chính gây ra điều tồi tệ này. Nadifa Abdi Ishaq buồn bã chia sẻ, cô đã phải đưa hai cô con gái suy dinh dưỡng của mình đến một bệnh viện ở Mogadishu. Trước đó, cô cùng gia đình đã trải qua hành trình kéo dài 12 ngày để đến thủ đô Somali, với hy vọng thoát khỏi trận hạn hán đã tàn phá thị trấn đang sống. Cô Ishaq cho biết 3 đứa con của cô bị thiếu máu và cần được truyền máu. Một y tá đã nói với cô ấy rằng 42 đứa trẻ khác đã được đưa vào phòng cấp cứu vào ngày hôm đó vì đói đến kiệt sức. Một ngày trước đó, có đến 58 trẻ được đưa vào viện với lý do tương tự. Theo Liên Hợp Quốc, mạng sống của nửa triệu trẻ em đang gặp nguy hiểm do nạn đói đang rình rập ở Somalia, nhiều hơn bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Cũng theo dữ liệu của Liên Hợp Quốc, cứ 5 người châu Phi thì có một người đói khát. Vào năm 2021, có 278 triệu người đã phải đối mặt với nạn đói. Đây là con số kỷ lục. Tuy nhiên, đó chưa phải là điều khủng khiếp nhất. Đỉnh điểm của nạn đói vẫn còn ở phía trước. Theo Reuters, Đông Phi đã phải đối mặt với đợt hạn hán tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ do không đón đợt mưa nào suốt 4 mùa liên tiếp. Trong khi ở bên kia lục địa, Tây Phi phải hứng chịu lũ lụt sau trận mưa lịch sử. Gánh nặng nợ nần sau đại dịch Covid-19 tiếp tục ảnh hưởng đến sinh kế trong khi giá cả tăng cao và cuộc chiến ở Ukraine càng khiến mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Xung đột cũng đang xảy ra ở lục địa đen. Đây là nguyên nhân dai dẳng gây ra nạn đói, buộc người dân phải rời bỏ nhà cửa, sinh kế và trang trại của họ. Các nguồn viện trợ nhân đạo cũng khó tiếp cận khu vực. Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, số người phải sơ tán ở châu Phi đã tăng gấp 3 lần trong thập kỷ qua, lên mức kỷ lục 36 triệu vào năm 2022. Con số này tương đương gần một nửa số người di tản trên thế giới. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.